Khi người phụ nữ vào nồi hải thuốc, không ngờ lại gặp em gái ruột và người yêu cũ đang quấn quýt bên nhau, khiến người ta khó chịu. Nhưng mở cửa cho sự khó chịu đến tận nhà. Cố Nam Chi bị cảnh này làm phiền, nhưng lại nghe hai người nói xấu mình. Anh bình thừa, Cố Nam Chi đúng là quá đáng. Lấy hết đồ nhà em không nói, còn bắt nạt em nữa. Anh phải giúp em đòi lại công bằng chứ. Hả? Cái gì? Em chắc chắn là cô ta lấy hết đồ nhà em chứ? Tất nhiên em chắc chắn. Tối hôm đó chỉ có cô ta và mẹ chồng đến nhà em. Không phải cô ta thì là ai? Nhưng hai trưởng thôn đã đến nhà họ Tạ lục soát, không tìm thấy đồ nhà em đâu cả. Anh ngốc hoặc ai ăn trộm mà để người ta tìm thấy? Chắc chắn họ giấu đi trước rồi. Nếu đúng như Cố Cẩm Tú nói, thì ngày tốt của mình chẳng phải đến rồi sao? Đó là 580 tệ cơ mà. Yên tâm, chuyện này cứ giao cho anh. Trước đây cô ta trốn ở nhà họ Tạ không ra. Anh không có cách giúp em. Giờ cô ta ngày nào cũng vào núi hái thuốc. Anh có cơ hội rồi. Anh bình thường. Anh tốt quá. Vậy chúng ta có tiếp tục không? Thôi, lần sau tìm cơ hội ra bãi ngô vậy. Chỗ này toàn đá, không thoải mái. Mình thật muốn cho họ một bài học. Nhưng như vậy lại quá dễ cho họ. Mình muốn một lần khiến Vương Bình Thừa thất bại, mà không để Cố Cẩm Tú biết hai người họ cấu kết. Phải khóa chặt họ lại với nhau, để họ khỏi làm phiền người khác. Đến lúc đó Vương Bình Thừa chịu thiệt, Cố Cẩm Tú sống cô đơn, như vậy mới hoàn hảo. Hi hi. Về đến nhà, Tạ Như Vân bưng cơm hâm trong nồi, đưa lên cho Cố Nam Chi. Chị dâu, ăn khi còn nóng. Đúng là người chẳng biết xấu hổ, còn ngang nhiên ở nhà mình làm oai. Lại bưng cơm cho người ta, lại mang nước cho người ta. Sinh ra đã thích phục vụ vậy, sao không ở nhà chồng làm người hầu cho tốt, mà về nhà mẹ đẻ gây chuyện, khéo thật. Biết nói thì nói, không biết thì thôi. Tôi không ngại làm cô cơm đâu. Lời vừa dứt, Đỗ Quế Vinh lập tức sững sờ, vô thức nhớ lại lần trước bị khản giọng. Hóa ra là cô. Lần trước giọng tôi khản là do cô hại. Hừ, tôi hại cô có bằng chứng không? Vừa nãy cô còn nói, hay tôi bảo cô giết người luôn. Vậy có phải cô bị xử phạt không? Này, đừng nói bậy nhé. Xem ra lúc tôi giúp cô chỉnh xương, cảnh cáo của tôi cô chẳng nhớ gì. Đỗ Quế Vinh, tôi nói đừng rồi. Chọc giận tôi không phải người cô nổi đâu. Không tin thì cứ thử xem. Nói xong, Cố Nam Chi đứng dậy đi về phía sọt tre, cầm dao nhỏ xử lý thuốc một cách thành thạo. Đỗ Quế Vinh nhìn Cố Nam Chi, thấy lưỡi dao lướt nhanh giữa các ngón tay, sợ hãi đến mức đóng sầm cửa lại. Chị dâu, chị giỏi thật đấy. Chị hai em lúc nào cũng hung hăng, cả nhà đều chiều chuộng chị ấy. Đều là thói quen xấu được sau này không chiều nữa. Chị ấy cũng giống Tạ Nguyên Bảo thôi. Em lấy chậu nước cho chị nhé. Để em đi cho chị dâu. Để chị hai thấy lại làm ầm lên mất. Không sao, yên tâm đi. Chẳng mấy chốc, Tạ Nhân Bảo bưng một chậu nước tới. Cậu nhóc rụt rè nhìn con dao nhỏ trên tay Cố Nam Chi, đôi mắt đầy ngưỡng mộ. Đây là dao nhỏ dùng để xử lý thuốc, chế biến dược liệu. Rất sắc, trẻ con không được chơi, nhưng chị có thể dạy em nhận biết dược liệu. Nhìn này, đây là xuyên không. Trong giọng nói dịu dàng của Cố Nam Chi, Tạ Nguyên Bảo vô thức tiến lại gần. Kiếp trước Cố Nam Chi từng dạy nhiều học trò, việc dạy học cô ấy rất có kinh nghiệm. Chẳng mấy chốc, Đấu Tiểu Kê, Chiêu Đệ và Đoàn Tử cũng đến. Ba đứa trẻ chăm chú lắng nghe. Nhưng đúng lúc này, phòng phía tây vang lên tiếng quát giận dữ. Tạ Nguyên Bảo, qua đây cho tao. Không qua đây, tao đánh gãy chân mày. Thứ mà người ta tránh còn không kịp. Cậu ta không chỉ coi như báu vật, thậm chí 3 ngày 3 đêm không ăn, bắt cả vạn con. Hành động này của cậu ta lập tức thu hút cả làng đến xem. Lan Chi à, cháu bắt nhiều con bọ ngựa làm gì vậy? Dạ thưa bác, cháu dùng nó làm dược liệu. Bọ ngựa khô làm thuốc, không chỉ giảm sưng giải độc, mà còn giúp lưu thông máu, tan vết bầm. Nghe bọ ngựa hữu ích như vậy, mọi người cũng xuống sông bắt theo. Chị dâu Trấn Đình, chị giỏi thật đấy. Nghe nói từ lâu ở làng bên. Chị học được cách chữa bệnh từ người trong trại bò. Đau đầu sốt nhẹ chị đều chữa được. Có thật không? Dạ thật ạ, không chỉ đau đầu sốt nhẹ, lưu thông huyết mạch tôi cũng làm được. Thế thì tốt quá, cháu nhà tôi mấy hôm nay bị đầy bụng. Chị xem giúp được không? Được chứ, lát nữa đưa cháu qua nhà tôi xào bóp một chút là ổn ngay. Chị Nam Chi ơi, con tôi ho mấy ngày rồi. Chưa chịu đưa nó lên trần khám bác sĩ. Nhờ chị xem giúp được không? Không vấn đề gì, hôm nay tôi lên núi hái được ít cam thảo. Nhìn xem, cô gái tốt thế này. Nhà bên làng kia đúng là không biết nhìn người. Cô gái giỏi giang thế này mà họ bán đi. Nếu họ không bán, sao chúng ta lại có được cô ấy? Từ nay, chị dâu Trấn Đình chính là người làng Tạ gia của chúng ta. Chị dâu Trấn Đình, chị cứ yên tâm, sau này các cô các bác sẽ che chở cho chị. Nhà họ Cố mà còn dám đến gây chuyện, xem chúng tôi có đuổi họ đi không? Mọi người kẻ nói một câu, người góp Cố Lan Chi còn thân thiết hơn cả con gái ruột. Đúng lúc này, Chiêu Đệ bên bờ sông lên tiếng, dì lớn ơi, cháu đói rồi. Chúng ta về nhà thôi. Chiêu Đệ, sao cháu chẳng chịu được tí nào thế? Mặt trời còn chưa lặn mà. Không thấy chị đang bận sao? Xem ra mọi người đều đói rồi. Chị ơi, em không đói đâu, chỉ là cái bụng không chịu yên thôi. Đi thôi, chị về làm món ngon cho mọi người. Nhưng vừa về đến nhà, đã thấy hàng xóm dẫn con cái đợi sẵn trong sân từ bao giờ. Nam Chi à, đây là cháu tôi. Nó bị đầy bụng mấy ngày rồi, nhờ cô xem giúp. Còn con gái tôi ho mấy ngày nay. Cô xem giúp luôn được không? Mọi người đừng lo.
Đây đều là những bệnh trẻ con thường gặp. Tôi xoa bóp một chút là đỡ ngay. Quả nhiên không ngoài dự đoán. Sau khi xoa bóp, hiệu quả thấy ngay tức thì, cố Nam Chi còn lấy thêm mấy gói thuốc cho họ. Chị này, đây là gói cam thảo trị ho. Về pha cho cháu uống nhé. Được, cảm ơn cô em nhiều. Đúng là cô em, có tài thật. Con khỏi bệnh rồi. Tôi có thể ra ngoài tìm việc làm. Chị tìm việc thì cứ hỏi tôi nhé. Thật không? Tất nhiên rồi. Tìm việc thì lên 58 đồng thành là được. Nền tảng này kiểm duyệt kỹ các công ty và vị trí. Có rất nhiều việc như nhân viên cửa hàng, bán hàng. Hoa hồng cao nữa. Gần nhà, còn có thể phỏng vấn trực tiếp. Tiện lắm, thật tuyệt. Tôi thấy công việc cũng nhiều đấy. Giờ đây rất nhiều công ty lớn, thương hiệu nổi tiếng đều tuyển dụng trên đó. Chỉ cần tìm dấu xác thực, việc tốt cứ yên tâm mà chọn. Hơn nữa, giờ lên 58 còn được tuyển dụng miễn phí. Tìm thử xem, rất tiện, còn có cơ hội trúng vàng nữa. Link cố định ở phần bình luận cũng có thể tham gia. Thử ngay đi nhé. Được thôi, lát nữa tôi sẽ lên xem thử. Chị này, trường hợp này không cần uống thuốc, nhưng về nhà hái của lự cho cháu nhai là được. Tốt, tốt, Nam Chi à. Cảm ơn cháu nhiều lắm. Không có gì, tôi còn phải đi thay thuốc cho Trấn Đình. Tôi không tiễn mọi người được đâu. Tuy nhiên, đến tối khi ăn cơm, hai nhà này lại đến. Nhưng lần này không dẫn theo trẻ con, mà mỗi người cầm 2 hào tiền. Mỗi người mang theo 4 quả trứng. Cuối cùng, cố Nam Chi chỉ nhận 2 hào từ nhà cô bé bị ho. Xoa bóp chị đầy bụng, lại không kê thuốc. Hàng xóm láng giềng sao tôi nỡ lấy tiền được. Sau này trong làng có việc gì cần, cứ tìm tôi. Chỉ cần không phải kê thuốc, tôi không lấy tiền đâu. Vậy cô không khách sáo với cháu nữa. À đúng rồi, anh cả nhà cô bị đau chân hơn 1 năm nay. Đi còn khập khiễng, không làm được việc nặng. Đi bệnh viện trên trần mấy lần mà không đỡ. Cháu xem giúp cô được không? Chỉ cần chữa được, bao nhiêu tiền thuốc cũng được. Không vấn đề gì lớn, cô về nhắn anh ấy qua đây một chuyến. Chữa được là tối chưa, yên tâm nhé. Tiễn hai người hàng xóm đi. Ông Tạ nhìn 2 hào tiền trong tay cố Nam Chi, như muốn nâng niu cô lên. Dù 2 hào không nhiều, nhưng đây mới chỉ là khởi đầu. Trong vùng núi này, mấy ngôi làng xung quanh, chẳng có nổi một bác sĩ chân đất tử tế. Nếu Nam Chi thật sự chữa được bệnh cho mọi người, thì ngày tháng sau này sẽ đỡ vất vả hơn. Đúng là may mắn ngẫu nhiên. Còn bày trò lừa đảo nữa, để rồi bị bắt đi. Xem ai dám mang cơm cho cô ta. Nhưng ngày hôm sau, lời anh ta đã bị vả mặt. Anh cả nhà cô hàng xóm đến với cái chân khập khiễng, nhưng giờ đi với bước chân bình thường. Sao có thể chứ? Cả cái này cũng chữa được. Chẳng lẽ cô ta thực sự có tai? Đêm hôm đó, cố Nam Chi vào bếp. Vì cô đã dặn hàng xóm, cô ơi, mai qua lấy cao thuốc nhé, nên cô phải thuốc suốt đêm. Ông Tạ nhìn con dâu lớn thuốc, thấy trên bàn bếp là 8 tệ kiếm được hôm nay. Như thế hy vọng con trai lớn tỉnh lại. Con hai, mai con lên trấn, mua cho chị dâu một lò thuốc chuyên dụng. Cả nồi sắc thuốc cũng mua 2 cái. Nghe nói bệnh viện ở thành phố lớn còn sắc thuốc sẵn. Nếu sau này người tìm chị dâu khám bệnh ngày càng đông, chúng ta cũng có thể giúp một tay. Ồ, không ngờ thật. Tạ Trấn Đình, cậu em thật thà này, lại có đầu óc làm ăn đấy. Được, cứ làm theo lời cậu hai. Mua 2 cái nồi, một cái để sắc thuốc cho Tạ Trấn Đình, một cái để Như Vân giúp sắc thuốc cho khách. Mấy ngày tiếp theo, chuyện cố Nam chỉ biết chữa bệnh 1 truyền 10, 10 truyền trăm, chẳng mấy chốc ai cũng biết. Hôm đó, cố Nam Chi lên núi hái thuốc, nhưng bị Vương Bình Thừa chặn đường. Nam Chi, thật trùng hợp. Hừ, trùng hợp gì chứ? Tôi ngày nào lên núi cũng đi con đường này. Chính là để đợi anh tự đến. Giờ anh đã đến, cây kim bạc trong tay áo tôi cũng có chỗ dùng. Sao anh lại ở đây, cười như kẻ xấu xa thế? Anh lại định giở trò gì? Lan Chi, em nói vậy rõ ràng là hiểu lầm anh rồi. Sao anh lại ở đây? Em không biết sao? Trong lòng anh chỉ toàn là em. Đợi ở đây lâu lắm, chỉ để gặp em một lần. Sao em không nhận ra tấm lòng của anh chứ? Cố Nam Chi nghe mà khó chịu đến buồn nôn. Lời thật lòng của kẻ tệ bạc đúng là chẳng đáng gì. Nam Chi, mai anh phải đi đăng ký với Cố Cẩm Tú. Anh thấy khó chịu trong lòng. Đăng ký thì tốt chứ, hai người không gắn chặt, tôi còn ngại ra tay. Nam Chi, trước đây em chẳng cho anh nắm tay, giờ em đã lấy chồng. Sống với người bệnh nặng chắc không dễ chịu đâu nhỉ. Chi bằng chúng ta. Vương Bình Thừa vừa nói vừa định động tay động chân. Anh làm gì vậy? Đừng có làm bậy. Vương Bình Thừa,
Tôi nói cho anh biết, tôi không phải người dễ dãi như Cố Cẩm Tú. Hi, Cố Cẩm Tú sao sánh được với em? Nam Chi, em đẹp thế này, sống cô đơn hay để người khác chiếm lợi? Chi bằng để anh gần gũi một chút. Dù sao chúng ta từng thân thiết mà. Vương Bình Thừa vừa nói, vừa kéo Cố Nam Chi về phía bụi cây. Trong lúc hai người giằng co, Cố Nam Chi phóng cây kim bạc trong tay ra, nhắm thẳng vào huyệt hạ tam tiêu của anh ta. Sau khi trúng chiêu, Cố Nam Chi giơ chân đá bay Vương Bình Thừa. Huyệt hạ tam tiêu liên quan đến gan thận, là nơi tụ khí dương của cơ thể. Mấy mũi kim này đảm bảo khí dương của anh ta tiêu tán hết, suốt đời không hồi phục. Tôi nói cho anh biết, sau này thấy tôi hãy tránh xa ra, không thì lần nào gặp tôi cũng đá anh một lần. Nói xong, Cố Nam Chi quay người rời đi. Vương Bình Thừa tức tối đầy bụng. Tối hôm đó vì Cố Cẩm Tú mà đến bãi ngô, nhưng không khí trong đó lại hơi nặng nề. Anh Bình Thừa, hôm nay anh sao vậy? Anh cũng không biết tại sao. Có lẽ vì mai phải đi đăng ký kết hôn. Anh hơi căng thẳng. Vậy mai đăng ký xong, chúng ta lại. Chỉ đánh vậy, về thôi. Sáng hôm sau, trong bãi ngô làm Cố gia, vang lên tiếng mắng của một bà cụ. Đứa nào phá hoại bãi ngô nhà tôi vậy? Không vui vẻ ở nhà được hay sao? Lại ra ruộng làm gì? Đúng là đồ không biết điều. Thật thiếu đạo đức. Nghe tiếng mắng, Cố Nam Chi không nhịn được cùng mẹ Tạ ra xem náo nhiệt. Rồi cô thấy Cố Cẩm Tú mặc áo đỏ, đứng ngoài đầu cầu cùng Vương Bình Thừa. Hai người lén lút chạy lên trấn. Kẻ tệ báo thất bại, đáng chúc mừng. Hai người đăng ký, niềm vui nhân đôi. Sau đó, Cố Nam Chi đeo sọt tre lên núi hái thuốc. Nhưng lần này cô chưa đi được bao lâu, đã nghe tiếng gọi tên mình vang vọng khắp núi. Chẳng mấy chốc cô chạm mặt một người đang tìm mình. Tìm được chị rồi. Nhanh xuống núi, có chuyện lớn rồi.